Đối với một cái đèn giá dưới 2 củ thì hiện tại theo tôi nghĩ nha, tôi đang là chùm phân khúc. Mình sẽ không tính toán về những cái đèn cỏ trên thị trường, là những cái đèn anh em nhập tiểu ngạch về chơi đó, gọi là đèn cỏ. Tới 5.000 cái len vàng là anh em. Đây, một cái len vàng như thế này, Tool R4 thay vì các bạn mua một cái len vàng giá nó xịn mấy 2 xị, tôi quên mất tiêu, thì tặng cho anh em cái này luôn, free, tặng vô chung cái đèn luôn. Đó, chính sách là đang là siêu tốt, giá gần như là hủy diệt luôn rồi. Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Sam Workshop. Trên tay mình á, là một cái Tool R4. Hiện tại là hãng đã không còn mẫu này nữa rồi. Trong tất cả nguyên một dàn led của Tool, tất cả luôn nha, tất cả đèn Tool luôn nha, thì không có cái nào là đèn gom hết. Chỉ có duy nhất một cái bóng Tool R4 này là gom. Thì có vẻ như là những cái đèn của các pháp sư giặt Tool dữ quá nên là Tool cũng nghỉ luôn cái đèn chợ sáng luôn. Tool đã chuyển sang những mẫu khác, không còn làm Tool R4 nữa. Và mình có một cái deal rất là tốt cho cái đèn Tool R4 này, là hiện tại giá bán của hãng ngày xưa là 2 củ mấy, sau đó giảm xuống còn một củ 850, và hiện tại là mình đã ôm hết cái đèn này rồi. Đối với một cái đèn giá dưới 2 củ thì hiện tại theo tôi nghĩ nha, Tool đang là chùm phân khúc. Mình sẽ không tính toán về những cái đèn cỏ trên thị trường, là những cái đèn anh em nhập tiểu ngạch về chơi đó, gọi là đèn cỏ. Thì đương nhiên là những cái đèn đó nó sẽ có một cái công suất rất là cao, thì nói chung là tôi không bán đèn đó nên tôi không biết. Còn Tool đồ chính hãng, anh em nào mà xài đồ Tool rồi thì biết, gần như là nó không hư. Giống như tôi nè, tôi có một cái đèn Tool, cái này là đèn Tool 3SB, tôi lắp lên xe R15M của tôi nè. Cái đèn là siêu tỏa luôn nha, được phải gọi là siêu tỏa luôn. Còn cái Tool R4 là siêu gom. Hôm nay mình có khách qua lắp đèn nè, thì xe này lắp Tool R4, lắp ở vị trí chống đổ bên này. Tôi sẽ thi công lên trên cái xe này, rồi tôi sẽ test ánh sáng thực tế cho các bạn xem. Và trước khi mình test ánh sáng, mình sẽ nói về chính sách của đèn này nha. Mình vẫn sẽ hỗ trợ cho anh em là bảo hành 12 tháng. Trong thời gian bảo hành là tôi sẽ đổi mới nha, tôi đổi mới luôn. Nó sẽ không giống như chính sách cũ của bên Tool là khi có phát sinh lỗi từ đèn, các bạn phải đem qua đây, mình đóng gói, mình gửi ngược về cho xưởng bên Tool. Bên Tool người ta sửa chữa xong người ta gửi về đây, xong rồi tôi mới gọi bạn qua, bạn thay một cái bóng mới. Còn bây giờ là tôi đã ôm rất là nhiều đèn này, tôi thầu hết luôn á. Cái này bây giờ là tôi sẽ đổi mới, có nghĩa là trong thời gian bảo hành mà nó lỗi thì tôi sẽ đổi mới. Vậy thì hết bảo hành thì sao? Đối với các dòng đèn của Tool thì khi mà nó hết bảo hành, các bạn có thể đem đèn qua bên này, mình sẽ gửi đi sửa chữa, và lúc đó là sẽ sửa chữa tính phí. Ví dụ chip led hư thì mình thay chip led, thì chip led giá nó là XXX thì mình sẽ tính các bạn là XXX cộng với phí ship 2 chiều. Còn lại thì các bạn sẽ không cần phải mua mới. Ví dụ một cái đèn này 1850, các bạn xài sau 2 năm nó hư một chip led thì các bạn chỉ thay chip led khoảng 200-300k thôi. 200-300k đó các bạn tiếp tục xài cái đèn này tiếp thêm vài năm nữa. Nói chung là hư cái gì thì thay cái đó. Tool vẫn còn rất là nhiều linh kiện của đèn Tool R4 này. Đi cùng với cái đèn Tool này thì mình sẽ lắp cho khách một cái mạch là mạch auto vaccine công tắc rời. Công tắc rời thì nó nằm bên đây, chắc là để bên đây rồi. Mình sẽ thi công cái đèn này vào vị trí chống đổ ở đây, rồi mình sẽ cho các bạn xem ánh sáng thực tế. Thêm nữa là cái đèn Tool R4 này vì nó là của tôi rồi, và đợt rồi tôi nhặt tới 5.000 cái len vàng là anh em. Đây, một cái len vàng như thế này, tôi nhặt 5.000 cái lận, giá là bây giờ tôi không thèm bán luôn mà. Tôi nhập nhiều đến mức mà tôi không thèm bán luôn. Tôi cho mà anh em mà lắp đèn bên tôi là tôi tặng len vàng. Tool R4 thay vì các bạn mua một cái len vàng giá nó xịn mấy 2 xị, tôi quên mất tiêu, thì tặng cho anh em cái này luôn, free, tặng vô chung cái đèn luôn. Đó, chính sách là đang là siêu tốt, giá gần như là hủy diệt luôn rồi. Với cái giá 1850 các bạn không thể kiếm được một cái đèn chính hãng mà có độ sáng tương đồng với Tool R4. Thôi bây giờ không nói nhiều nữa, giờ mình sẽ thi công lên xe, rồi sau đó mình sẽ đi ra ngoài test ánh sáng thực tế cho các bạn xem. Mình sẽ đi ra ngoài test ánh sáng thực tế đèn Tool R4 cho anh em xem nha. Rồi, do đây là đèn chợ sáng á, mình sẽ không test ở đây nha. Test ở đây thì người ta sẽ rất là khó chịu, nên là mình sẽ vào cái đường mà nó vắng vắng. Nhưng mà chắc chắn là nó sẽ có đèn đường nên anh em yên tâm ha. Không bao giờ được test ánh sáng ở nơi không có đèn đường để mà review một cái đèn chợ sáng. Lý do nè, đơn giản lắm. Các bạn mà test ánh sáng ở một cái nơi mà trời nó tối á, thì tôi nói các bạn với cái đèn 300k với cái đèn 500k với cái đèn 5 triệu là nó như nhau luôn á. Nó y chang nhau luôn á. Tại vì cái thứ mà các bạn thấy á, là cái thứ mà các bạn nhìn qua cái camera này nó thu lại, nó sẽ không giống như mắt thường. Nhưng nếu mà mình test ánh sáng ở nơi mà có đèn đường này không, nó có đèn đường không, thì các bạn sẽ biết là đèn đường nó sẽ như vậy đó. Và khi mình bật cái đèn lên thì nó sẽ sáng hơn đèn đường như thế nào. Chứ bây giờ mà tôi nói các bạn, chứ mà vô trong cái đường tối giống như flash mà các bạn bật ở nhà nó khác với lại flash các bạn bật ở trong rừng, giống vậy đó. Nên là mình sẽ không test ở đây để tránh ảnh hưởng những người xung quanh, những người đi đường. Test ngoài nơi đông người á thì chỉ dành cho bi cầu, mặt cắt, không gây chói mắt người đối diện nhiều thôi. Đây thì đây là không có đèn đường nè. Bên phải của mình đó là cái chỗ mà mình test không có đèn đường. Mình quẹo phải là có đèn đường. Quẹo vô cái chỗ mà sáng sáng á, test cho anh em xem dễ. Bật đèn. Đây là sức mạnh của Tool R4. Trời ơi, ôi trời ơi, từ đây á, đi qua bên kia rất là xa luôn, siêu xa luôn.
Để tôi chạy chậm chậm khúc này nè. Tại vì ở trước có người kìa. Tại vì cái đèn này nó đèn chợ sáng, nó sẽ gây chói nha. Cho nên mình xài nó, mình ý thức là chắc chắn nó sẽ gây chói nha. Chứ mình đừng có xài nó dưới cái dạng là tôi đang cần ánh sáng nên là tôi bật, còn bạn chói hay không là chuyện của bạn, là không được nha. Mình xài đèn kiểu đó thì rất là nguy hiểm cho mình và cho cả những người xung quanh luôn. Rồi ok, đây không có người nè, bật lên. Đó, anh em thấy ánh sáng của tôi R4 chưa? Ôi trời ơi luôn á. Cái này là rất là xa luôn á, siêu xa luôn á. Tại vì nó gom mà. Tắt đi, tới gì có người kìa. Đây tới kia là xa lắm luôn á, tới mấy cái xe tải kia là mút chỉ luôn á. Bật lên nè. Ôi trời ơi. Rồi ở đây đi. Đó, em thấy sao? Tụ một cái điểm giữa tròn lúm luôn. Đó, rất là êm nha. Ngon lành, ngon lành. Trời ơi, cái này là đúng một cây đèn là có thể gánh các bạn đi chắc phải 8-90 km/h luôn. Thiệt nghiêm túc. 8-90 km/h mà ai tốt mà lên 9 mấy gần trăm luôn á. Ôi trời ơi, ôi trời ơi. Vậy ok chứ anh em? Anh em thấy cái đèn vậy ok chưa? Rồi, trong này có đèn đường nè. Đó. Vẫn là cái nơi yêu thích của tôi, có đèn đường. Đây. Đó, tắt nè. Xài chung đèn vàng luôn nha, xài đèn vàng luôn. Đây. Đó. Đây tôi cụp xuống xíu nè. Cái này nó bắn cao quá. Cái xa tút kia mà nó vẫn thấy luôn nè, anh em biết rồi. Cường độ sáng tốt lắm. Tool R4 là gần như là vô địch phân khúc, với cái giá hiện tại là vô địch phân khúc rồi. Với lại á, đồ tool thì nó bền xưa nay rồi các bạn. Đây là ánh sáng màu vàng ha. Đó, mình quẹo đây, đang không có người ha, quẹo về an toàn. Nó quẹo đây cho anh em xem cái cường độ sáng của tool. Rồi tháo lên vàng ra. Trời ơi Nho ơi, mày không ấy lên trời luôn rồi. Đây là đèn trắng nè. Tháo đèn vàng ra thì nó là màu trắng. Màu trắng vậy anh em thấy sao? Hài lòng chưa? Đủ thuyết phục là một cái đèn duy nhất là đủ để đi tour chưa? Ngoài đi tour thì nó có nhiều thể loại nha. Nhưng mà nếu mà anh em cần một đèn trợ pha để đi tour thì hiện tại tool R4 là tôi đánh giá rất cao. Tại vì trên thị trường cũng còn mình tôi bán à. Thay vì anh em bỏ 2 củ máy ra với cái đèn Kenzo thì có thể cân nhắc thử cái đèn này. 1850 tắt đèn. Bật đèn Passion. Passion là tới nái luôn á. Tới nái chưa? Thấy vậy tới nái chưa? Đó, cụp xuống nè, cụp xuống này nó tụ điểm giữa này, thấy không? Lên nè, xa nè. Đó. Tới nái chưa? Sử dụng chợ sáng là mình gặp người đi ngược chiều mình phải tắt nó đi. Mình không được bật luôn, mình phải mặc định là mình không được bật luôn. Ra đây nè, đó, đèn đường bên phải nè. Đó, đèn đường đang chìa xuống nè. Thấy không? Anh em thấy đường sáng không? Bật đèn lên nè, đó, tới công chuyện chưa? Tới công chuyện chưa? Đó, vậy thôi. Khi mà mình để cái đèn ở dưới này, thấy không? Đó, cái điểm giữa là nó sáng căng cực luôn, thấy không? Căng tròn lũm luôn, quá đã. Thì cái đèn này nó sẽ rất hợp với những anh em mà lắp đèn này để đi tour tốc độ nhanh một chút xíu thì đèn này nó phù hợp. Còn đối với những anh em mà đi tốc độ trung bình mà gọi là tèn á thì cái đèn này nó sẽ không phù hợp. Anh em mà đi tèn tốc độ trung bình thấp thì đi cầu có mặt cắt nó phù hợp hơn, hoặc là đèn chợ sáng dạng tỏa bự thì nó sẽ phù hợp hơn. Còn cái đèn tỏa này là dành cho những anh em mà đi tour tốc độ nhanh một chút xíu, cần một cái đèn duy nhất để nó bắn đúng cái điểm giữa đó, để mình tập trung cái điểm giữa mình chạy, mình không có nhìn qua hai bên là nhất. Thứ hai là anh em đã có đèn bi cầu, muốn có một cái đèn chợ sáng để hỗ trợ cho pha thì với cái đèn này là tuyệt vời. Anh em có nhu cầu thì liên hệ tôi nha. Tool R4 thì hiện tại cũng chỉ còn một là hàng tồn kho, hai là hàng của tôi thôi, thì tôi ôm hết hàng của tôi rồi. Anh em có nhu cầu kiếm tôi nha.